qua lại những kỷ niệm, luôn cho ta những phút yêu thương hồn nhiên. Đừng vội vàng trong quá nhiều, để ta cứ mãi tuổi mộng mơ, vì lúc ta vui đùa chậm chạp đứng với nhau, và bao nhiêu lâu nay mình cùng chung bước. Hãy sống cho những đam mê và hãy khắc những phút giây này, để những ngày tháng về sau thật vui mỗi khi nhớ lại. Có lúc ta nghĩ phải thở, để trái những tim vẫn khao khát đợi chờ. Hãy cùng nhau vượt qua, vì con tim ta đang dừng cháy. Cứ đam mê cuộc sống hết mình người nào vì tuổi trẻ là lúc chúng ta có quyền thử thách bản thân, có quyền mắc lỗi và có quyền làm lại tốt hơn. Điều quan trọng là đừng để những tháng ngày còn xanh của bạn trôi qua trên những bạn. Hãy để tuổi trẻ là những tháng ngày cháy bỏng khó quên trong cuộc đời mỗi người. Đó là điều mà Sọt Lai lần thứ 2 muốn nói tất cả các bạn. Những người trẻ đang có mặt ở đây buổi tối ngày hôm nay. Các khúc hát cho tình bạn mà các bạn đang nghe cũng sẽ là lời chào của chúng tôi muốn gửi tới các bạn, những người đã luôn sát theo ủng hộ từng bước phát triển của đội văn nghệ. Hãy luôn đồng hành cổ vũ trân trọng những thành quả, bởi vì ở nơi đây yêu thương luôn được chào đón. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn, những người đã có mặt ở đây cùng với chúng tôi. Hãy hát cùng chúng tôi và luôn bên cạnh chúng tôi. Đội văn nghệ Hồng Việt Nhất House. Trôi qua đêm, để ta cứ mãi tuổi mộng mơ, vì lúc ta vui đùa chuyện trò luôn có nhau, và bao nhiêu lâu nay mình cùng chung bước. Hãy sống cho những đam mê, và hãy làm để những ngày tháng về sau thật vui mỗi khi nhớ lại. Có lúc ta thấy say cờ, trên những tim vẫn khao khát đợi chờ. Hãy cùng nhau vượt qua, vì con tim ta đang dừng cháy. Hãy sống cho những đam mê, hãy khắc những phút giây này, để những ngày tháng về sau thật vui mỗi khi nhớ lại. Có lúc ta thấy say cờ, trên những tim vẫn khao khát đợi chờ. Hãy cùng nhau vượt qua, vì con tim ta đang dừng cháy. Bao ngày qua là những kỷ niệm, luôn cho ta những phút yêu thương hồn